Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Hôm nay thì theo như nhu cầu của các vị khách thiết lập một cái băng tải dính liền theo cái máy với model là GT635ARD, công suất nặng và là dao xoắn, kèm theo cái băng tải để đưa phôi dễ dàng, có cái thiết bị cho cái nhông sên để mà kết nối với lại motor 3HP. Làm thiết kế như thế này thì tốc độ đưa phôi qua biến tầng thì chúng ta không có tiêu hao điện năng nhiều. Thì motor cũng là 15 và 20 HP và motor đưa phôi là 3 HP được thông qua biến tầng, và chúng tôi sử dụng dao xoắn. Và sau đây mời quý vị sẽ xem thao tác máy. Cái băng tải này chúng ta có thể cân chỉnh tùy theo cái inverter. Máy này là maximum đó là 24 mét trên phút. Khi chúng ta bào ra là độ mặt phẳng như thế này là rất là đẹp. Hy vọng là sẽ gặp lại quý vị vào video sau.